cái sức mình. Giận thì giận mà thương thì thương, giận thì giận mà thương em càng thương. Chứ thương thương dần dần mà dần thì thương thì thương. Anh say nương em không chịu nổi. Thật bực mình, anh tự hỏi mình cỡ mân răng mà em không chịu. Anh ơi anh xin anh đừng có giận vội, giận thì cứ giận. Rằng thương ta cứ thương, ta tỏ cho nhau đôi lời. Trước tiên anh Cỡ rằng em phải tự trách ngơ mình.